Chào mừng bạn đến với Gym đây rồi. Cuộc sống luôn là một hành trình phức tạp và trong cuộc hành trình này, sức khỏe của chúng ta đóng một vai trò quan trọng. Nếu bạn đang hướng tới mục tiêu giảm mỡ bụng và tạo ra một phiên bản khỏe mạnh hơn của bản thân, thì chìa khóa chính là sự cân bằng giữa chế độ ăn uống, tập thể dục và quản lý căng thẳng. Chế độ ăn uống là nền tảng quan trọng của mọi kế hoạch giảm cân. Hãy tập trung vào việc tăng cường chất xơ, protein và giảm lượng chất béo và carb không cần thiết. Ăn uống khoa học không chỉ giúp cân bằng năng lượng cho cơ thể mà còn giữ cho tâm trạng ổn định và giảm cảm giác thèm ăn. Tập thể dục không chỉ giúp đốt cháy mỡ mà còn cung cấp nhiều lợi ích khác cho tâm hồn và cơ thể. Bạn không cần phải tham gia vào những buổi tập đòi hỏi sức mạnh cơ bắp ngay từ đầu. Bắt đầu bằng những bài tập nhẹ nhàng như đi bộ, đạp xe hoặc thậm chí thực hiện những bài tập của gym đi rồi để cơ thể và tâm hồn có thể quen dần với những thay đổi tích cực. Quản lý căng thẳng là chìa khóa để duy trì một lối sống lành mạnh. Căng thẳng không chỉ ảnh hưởng đến tâm lý mà còn tác động tiêu cực đến cơ thể, đặc biệt là vùng bụng. Thử nghiệm những phương pháp giảm stress như thiền, tập luyện nhẹ nhàng hoặc thậm chí là việc đơn giản như thư giãn với sách hoặc âm nhạc. Đôi khi, việc giảm cân không chỉ là việc thay đổi cơ thể mà còn là việc xây dựng một cuộc sống cân bằng và lành mạnh. Bạn không cần phải từ bỏ tất cả những thú vui như rượu bia, đồ ngọt, nhưng hãy tiếp cận chúng một cách có ý thức và kiểm soát. Hãy nhìn nhận việc giảm cân không chỉ là một mục tiêu ngắn hạn mà còn là một cuộc hành trình dài tiến đến sức khỏe và hạnh phúc. Hãy dành thời gian để hiểu rõ cơ thể bạn, lắng nghe nó và đặt ra những mục tiêu hợp lý và bền vững. Mỗi bước tiến nhỏ bạn thực hiện đều là một chiến thắng và mỗi chiến thắng đều đưa bạn đến gần hơn phiên bản tốt nhất của chính bạn. Are you ready? 3, 2, 1, begin. It never stops you. Oh, you're loving me to the end. And you're making me new. It heals my heart, it saves my soul. It's the air I'm breathing. Your 20 seconds. It's 10 seconds. Grace, grace, grace over me. 3, 2, 1, rest. Don't deserve a thing. Next exercise. Open up your arms. 3, 2, 1, let's go. Seconds. You made a way when I was blind. You helped me see. Amazing. 10 seconds. How sweet the sound. You paid my debt and set me. 3, 2, 1, rest. You made a way. Next exercise. I was blind. You helped 3, 2, 1. Let's go. It's your grace, grace, grace. 10 seconds. Over me. Oh, it's your grace. 3, 2, 1, rest. You paid my debt. Next exercise. It's your 3, 2, 1, let's go. Seconds. Blind, you help me see your grace.
over me. 10 seconds. It's your grace. 3, 2, 1, rest. Next exercise. 3, 2, 1, let's go. Seconds. Take this walk together. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me. 10 seconds. Just take a look around you. Can't you see? I'm happy that I found 3, 2, 1. Rest. The storm and through the fire. Next exercise. Baby, please, my darling, 3, 2, 1. Let's go. Talk to me. Let's have a conversation. Find the words to tell me how you're feeling. All I'm asking is have a little 20 seconds. Patience. Can't you see? I'm happy that I found you. 3, 2, 1, rest. Next exercise. 3, 2, 1, let's go. Seconds. Come along, let's take this walk together. 10 seconds. We're together. Tell me I'm not dreaming. Wait for me. 3, 2, 1. Rest. Can't you see? I'm happy. Next exercise. 3, 2, 1. Let's go. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please, my darling, won't you wait for me? Through the rain, through the storm, and through the fire. Baby, please. 20 seconds. Seconds. Three, two, one, rest. Next exercise. 3, 2, 1, let's go. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. 20 seconds. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? 10 seconds. Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't 3, I make you smile? 2, 1, didn't I make rest. You feel like you were happy for a while? Next exercise. I know that I've done so many things. 3, let you 2, down. 1, but let's go. Give me one chance to make you mine.
when I close my eyes. Know that you're the only thing I see, and it makes me cry. To think that you are no longer with me. 20 seconds. Sorry. 10 seconds. What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. 3, 2, 1, rest. Didn't I make you feel like you were happy for a while?